khung cảnh của bãi biển ở Yokohama ở Nhật Bản, và được coi là một trong năm cái bãi biển đẹp của Nhật Bản. Nhưng tuy nhiên thì nếu mà so với biển Việt Nam thì chắc là còn không còn khách, rất là xa, đầy cát thì màu đen. Ngoài kia thì mọi người đang chơi